Aman không đi nữa. Nàng và Tiểu Đào cùng ở lại Quảng Nguyệt Cung với ta. Mỗi ngày trôi qua, chúng ta đều sống rất vui vẻ. Bây giờ ta đã không thể ngồi quá lâu, thường nằm trên giường không dậy nổi. Thỉnh thoảng Tiểu Đào cũng sẽ nghi hoặc, ngươi nói xem, có phải nương nương của chúng ta bệnh rồi không? Tại sao tinh thần càng ngày càng kém như vậy chứ? Aman quay đầu đi, không để ý đến nàng ấy. Aman không chịu nói với Tiểu Đào, nàng sợ Tiểu Đào sẽ khóc thùng trời mất. Rất nhanh đã đến 15 tháng 8, Tết Trung Nguyên, ngày đoàn viên. Có lẽ Tạ Dung Khâm cuối cùng cũng nhớ ra, hắn còn có một hoàng hậu. Sáng sớm đã lệnh cho người truyền chỉ, tối nay hắn sẽ tới. Chiều hôm đó, Tiểu Đào trang điểm cho ta. Em ấy nói, gần đây sắc mặt ta kỳ thực có hơi khó coi. Ta vốn không đồng ý, nhưng nghĩ đến màn pháo hoa năm đó, cuối cùng vẫn ngồi xuống trước gương. Lâu rồi ta không xinh đẹp như vậy. Ta ngồi đó đợi Tạ Dung Khâm, ánh trăng hôm đó rất đẹp. Một canh giờ qua đi, bầu không khí trở nên cực kỳ khó xử. Mỗi năm Trung thu trong cung đều có yến tiệc, bệ hạ đến muộn một chút là chuyện bình thường, Tiểu Đào nói. 2 canh giờ sau đó, bầu trời lất phất mưa nhỏ. Tiểu Đào kéo tay áo của ta. Nương nương, trời trở lạnh rồi, hay là chúng ta về nội điện trước đi? Ta ngắm nhìn mặt trăng tròn vàng óng. Đợi thêm đi, có lẽ sau này sẽ không nhìn thấy được nữa. Trong cung có người đến, quỳ trước mặt ta. Nương nương, Hoàng Quý Phi uống rượu, động đến thai khí. Ngày mai bệ hạ nhất định sẽ đến. Ta cười, ngay cả thỏ ta cũng không dám ôm nhiều, nàng ta lại còn uống rượu. Ta đi làm thịt hắn, Aman đã sớm không nhịn nổi. Ta kéo tay của nàng ấy. Ta mệt rồi, chúng ta về thôi. Ta mang một chiếc bánh trung thu về, nhưng thế nào cũng nuốt không trôi. Bánh trung thu ở đây không ngon, là nhân thập cẩm truyền thống mà ta ghét nhất. Ta muốn ăn nhân hạt sen, muốn ăn nhân 2 trứng, muốn ăn nhân phô mai tan chảy hiện đại. Ta nằm trên giường, rõ ràng rất mệt, nhưng lại không thể nào ngủ được. Tết Trung Thu mà, ta rất nhớ nhà. Ta nhớ bố mẹ, nhớ bạn học thầy cô, nhớ lại tất cả những điều vụn vặt của kiếp trước. Nếu chưa từng xuyên qua, có lẽ ta sẽ thi đậu một trường đại học nào đó, chậm rãi kết hôn sinh con. Dù thế nào thì cũng không tệ như thế này. Tình yêu là giả, hôn nhân cũng là giả. Cho dù thật sự bị lừa, ta có thể chia tay, có thể ly hôn, có thể khóc trong vòng tay của bố mẹ. Nếu cơ thể có vấn đề thì ta có thể đến bệnh viện. Con ta có vấn đề, ta có thể đi tìm bác sĩ. Y học tiên tiến như thế, nhất định có thể giữ được nó. Chứ không phải như bây giờ, nằm lặng lẽ ở đây chờ chết. Ta không nhịn được òa khóc. Kiếp trước ta chắc chắn là một kẻ vô lại, nên kiếp này mới phải gánh chịu hình phạt thế này. Nhưng ta không cam tâm, thực sự không cam tâm. Ta không lưng bỏ từ trên giường xuống. Ta thực sự không muốn chết, không muốn cứ như vậy mà chết đi. Aman, Aman, ta muốn về Vệ Gia một chuyến. Ta túm lấy tay áo của Aman. Đưa ta về, ngay bây giờ. Chúng ta không gọi Tiểu Đào, chạy suốt đêm về Vệ Gia. Vệ Gia đã lụn bại từ lâu, chỉ còn vài gia đình trông coi trạch tử. Ta đi thẳng vào phòng của mình, nơi đó có một thanh chùy thủ. Aman, em có nhớ một lần ta và Tạ Dung Khâm đến Hoàng Giác Tự không? Ta nắm chùy thủ trong lòng bàn tay, vui vẻ nói với Aman. Ở đó, chúng ta gặp được một lão hòa thượng, em còn nhớ không? Ông ấy nói ta vốn không thuộc về thế giới này, ta nên trở lại nơi thuộc về ta, sau đó cho ta một thanh chùy thủ. Chỉ cần người ta yêu, dùng thanh chùy thủ này đâm vào ngực ta, thì ta có thể trở lại nơi thuộc về mình. Lúc đó, ta luôn cảm thấy ông ấy có bệnh, cầm chùy thủ đâm ta một nhát, lỡ như không về được, há chẳng phải mất mạng hay sao? Nhưng bây giờ thì khác, dù sao ta cũng sắp chết rồi, lỡ như điều ông ấy nói là thật, ta thật sự có thể quay về thì sao? Aman nhìn ta bằng ánh mắt kỳ lạ, sau đó ta lại tìm được một cái roi da nhỏ đã nhiều năm không thấy ở trong phòng. Ta muốn Aman dạy ta cách vung roi. Sau khi luyện được nửa giờ, ta bảo Aman đưa ta về cung. Ngựa nhỏ chạy như bay trên đường Trường An, ta ngồi sau lưng Aman, ôm chặt eo em ấy. Trời đã tạnh mưa từ lâu, nhưng lại có giọt nước theo gió động lại trên mặt ta. Ta áp má lên tấm lưng nhỏ gầy của Aman. Aman, đừng khóc, tất cả sắp kết thúc rồi. Tay trái ta cầm chùy thủ, tay phải cầm roi dài, vừa hồi cung liền đi tìm Tạ Dung Khâm. Có lẽ bộ dạng ta quá hung ác, khiến cho nội thị quỳ dưới đất run cầm cập. Hoàng hậu nương nương,
bệ hạ đã đến Quảng Nguyệt Cung trong đêm để tìm người rồi. Hắn không ở đây, vậy ta đi tìm Tần Nhược Thủy. Dù sao cũng sắp chết rồi, ta phải đi xả cơn giận của mình thôi. Cuối cùng ta cũng biết vì sao Vệ Ương Ương thích cái roi da này, dùng tốt thật đấy. Hễ ai cản đường ta vung tay quất một roi xuống, liền khiến người ngã ngựa đổ. Tạ Dung Khâm nuôi Tần Nhược Thủy thật tốt, trắng trắng tròn tròn, bụng 4 tháng mà trông to như 6 tháng. Không giống như ta, mang thai 5 tháng rồi, nhưng bụng dưới chỉ nhô lên một gò đồi nhỏ. Tần Nhược Thủy nhìn thấy ta giống như nhìn thấy quỷ, để hết cung nhân lên phía trước. Đi gọi Cấm Vệ Quân, gọi Cấm Vệ Quân. Cả mặt Tần Nhược Thủy trắng bệch, đỡ bụng trốn trên giường. Có cung nhân muốn cản lại ta, lại liền bị A-man đá ra. Tay không thể cầm bút được nữa phải không? Ta quất một roi vào cánh tay nàng ta. Hôm nay bổn cung sẽ triệt để phế hai tay của ngươi. Tần Nhược Thủy ôm tay hét lên. Ta không màng tất cả, tàn nhẫn quất mấy roi. Có bệnh đau ở chân phải không? Hôm nay bổn cung sẽ chỉ cho ngươi. Ta tiếp tục đánh vào chân nàng ta. Hoàng hậu điên rồi, nàng ta cuống quýt hét lên. Nhưng nàng ta rất nhanh đã phát hiện, roi của ta sẽ tránh bụng của nàng ta. Liền trực tiếp ưỡn cái bụng mà nàng ta luôn bảo vệ ra. Vệ Ương Ương, có bản lĩnh thì ngươi đánh vào bụng ta đi. Nàng ta không còn làm ra dáng vẻ yếu đuối đó nữa, ưỡn bụng đi về phía ta. Tạ Dung Khâm sẽ hận ngươi cả đời. Nàng ta nghiêng đầu cười. Hận thì hận đi, ai còn quan tâm nữa chứ. Nhưng trong bụng nàng ta cũng có một sinh mệnh nhỏ. Không cần nhìn nữa. Trong lúc ta đang sững sờ, nàng ta đã đến gần nhẹ nhàng cười nói. Dù sao thì ngươi cũng không có. Cho dù có rồi, nàng ta ghé vào tay ta thì cũng không sống được đâu. Là nàng ta, thì ra là nàng ta. Ta ném roi dài trong tay, rút thanh chùy thủ bên tay trái ra, đâm về phía nàng ta. Vệ Ương Ương, Tạ Dung Khâm hét lên. Ta không nghe thấy gì nữa, trong lòng ta chỉ có một suy nghĩ, là nàng ta muốn ta chết, nàng ta muốn hài tử trong bụng ta chết đi, ta phải giết nàng ta. Ta cũng không biết rốt cuộc mình có đâm trúng nàng ta hay không, ta chỉ nghe thấy tiếng hét của Tần Nhược Thủy, ngửi thấy mùi máu tanh sộc vào mũi. Ta cảm thấy có gì đó ấm nóng bắn lên gò má. Nhưng không đủ, vẫn không đủ. Hài tử của ta, nó vẫn nhỏ như thế, ngoan ngoãn như thế, tại sao bọn chúng lại tàn nhẫn như vậy? Nhưng ta đã không còn bao nhiêu sức lực nữa, ta đã sớm gầy yếu đến tàn tạ rồi. Đêm qua chờ đợi 3 canh giờ đã tiêu hao hơn nửa sinh lực của ta. Ta nằm trên mặt đất lạnh lẽo, cảm thấy nghẹt thở. Ta nghe thấy giọng nói của Tạ Dung Khâm. Hắn ôm ta không ngừng gọi, Ương Ương, chuyện này là thế nào? Ngự y, mau, truyền ngự y. Ta muốn nói chuyện, nhưng cổ họng trào lên một mùi tanh tưởi. Ta kéo tay hắn, thều thào nói với hắn. Còn có Thái hậu, Tạ Dung Khâm, ngươi phải giết Thái hậu. Lúc này đầu óc ta vậy mà sáng suốt hơn bao giờ hết. Tần Nhược Thủy nhỏ hơn Vệ Ương Ương mấy tuổi. Lúc Vệ Ương Ương chưa đến tuổi cập kê, Tần Nhược Thủy có thể có bản lĩnh gì chứ? Tần Nhược Thủy là người của Thái hậu, là Thái hậu giết hài tử của ta. Ương Ương, nàng đừng nói chuyện, trẫm đồng ý với nàng nói gì trẫm cũng đồng ý. Dường như Tạ Dung Khâm sắp khóc. Tại sao phải khóc? Tần Nhược Thủy chết rồi sao? Ta cầm thanh chùy thủ trên tay, nhét nó vào tay Tạ Dung Khâm. Hắn cầm thanh chùy thủ ta đưa, nét mặt có chút ngỡ ngàng. Tạ Dung Khâm, đưa ta về nhà đi. Ta giữ chặt bàn tay cầm chùy thủ của hắn, dùng sức đâm vào ngực mình. Đôi mắt hẹp dài của hắn chợt mở to, đột nhiên tràn đầy hoảng loạn. Hắn hét to gì đó, nhưng ta nghe không rõ. Nước mắt hắn cứ vậy mà trào ra, rơi xuống mặt ta. Khóc cái gì chứ? Chút sức lực đó của ta, Tần Nhược Thủy của ngươi sẽ không chết được đâu. Thật tốt, không còn cảm thấy đau đớn nữa. Thật tốt, ta sắp được về nhà rồi. Ta nhìn hắn mỉm cười. Vĩnh biệt, Tạ Dung Khâm. Gương mặt hắn cũng dần trở nên mơ hồ. Dường như ta đã nhìn thấy bầu trời xanh thẳm, thấy chim nhạn bay lượn. Dường như ta đã nghe thấy tiếng chuông tan học, nghe thấy tiếng cười nói ồn ào. Ta nghe thấy có người lớn tiếng gọi. Vệ Ương Ương, đi thôi, chúng ta cùng về nhà. Được, về nhà thôi.